Vì sao lại nói thà cứu súc vật còn hơn? Chúng ta hãy nghe một câu chuyện vào thời nhà Đường. Tại làng Thanh Ninh có một chàng trai, tên là Trương Cường. Từ nhỏ, cha mẹ đều mất, sống nhờ cơm trăm nhà mà lớn lên. Anh rất chăm chỉ, siêng năng, lại có lòng dạ lương thiện. Hôm nay giúp bác Lý sửa mái nhà, ngày mai giúp bà Vương gánh nước, chẻ củi. Nhà ai cần việc gì, anh đều đến giúp. Mấy xào ruộng ít ỏi của anh, năm nào cũng được mùa. Cho đến một năm xảy ra hạn hán, đa số dân làng đều mất trắng. Trương Cường liền đem số lương thực tích góp từ những năm trước ra chia, cứu được nhà nào thì cứu nhà đó. Cuối cùng, bản thân anh không còn lấy một hạt gạo. Anh mang theo chiếc bánh bao cuối cùng, định ra ngoài thử vận may, xem có tìm được chút đồ ăn hay không. Vừa đi lên một con đường núi, anh thấy một ông lão ngồi dựa gốc cây, trông vô cùng yếu ớt. Hẳn là lại bị đói hành hạ. Trương Cường vội lấy bánh bao, bẻ một nửa đưa cho ông lão. Ông lão vừa thấy đồ ăn, lập tức mắt sáng lên, chẳng kịp nói lời cảm ơn, giật lấy bánh bao rồi ăn ngấu nghiến. Chẳng mấy chốc đã ăn hết. Trương Cường do dự một chút, rồi lại đưa nửa chiếc bánh còn lại, nói rằng, lão bá, cháu chỉ còn bấy nhiêu thôi, không biết có đủ không? Nếu chưa đủ thì để cháu lên núi tìm thêm đồ ăn. Lúc này ông lão lau miệng, chậm rãi tháo chiếc mũ rơm trên đầu xuống, rồi nhận lấy nửa chiếc bánh bao, bỏ vào trong mũ rơm và nói, chàng trai trẻ, cảm ơn con, lão phu không phải kẻ ham chiếm lợi. Dùng chiếc mũ rơm rách này, đổi lấy nửa chiếc bánh bao của con, ta tặng con lại một câu, nếu gặp mưa lớn thì có phận cứu súc vật không cứu người. Ngẩng đầu nhìn lên, Trương Cường đã đi xa một đoạn rồi. Anh nhìn lại chiếc mũ rơm trong tay, quả thực bị dọa cho giật mình. Rõ ràng vừa rồi chỉ là nửa chiếc bánh bao, không biết từ lúc nào lại biến thành cả một chiếc nguyên vẹn. Trương Cường dụi mắt liên tục, lại véo mình một cái, xác nhận không phải ảo giác. Sau đó anh thử lấy chiếc bánh bao ra, rồi lại bỏ vào, quả nhiên chẳng bao lâu sau liền biến thành hai chiếc. Lúc này anh lập tức hiểu ra, vừa rồi ông lão kia không phải người thường. Anh bịch một cái quỳ xuống đất, hướng về phía ông lão rồi đi, mà lại ba lạy. Đúng là một chuyện kỳ lạ hiếm thấy. Nhân đêm lành này, cũng cầu cho mọi người được quý nhân giúp đỡ, phù quý, giải tai trừ nạn. Trương Cường cảm động, rơi nước mắt, nói, cảm ơn lão thần tiên. Dân làng cuối cùng cũng có cứu rồi. Về sau, nhờ chiếc mũ rơm này, anh biến ra rất nhiều lương thực, dẫn dắt dân làng cùng nhau vượt qua năm mất mùa. Thoáng chốc sang đến mùa hè năm sau, một trận mưa lớn bất ngờ, khiến sông ngòi tràn bờ, lũ lụt khắp nơi. Khó khăn là mới đợi được mưa tạnh, Trương Cường liền muốn đi xem tình hình ruộng đồng. Đi được một đoạn, anh thấy trên sông trôi qua một tấm ván gỗ, có rất nhiều con kiến bị mắc kẹt trên tấm ván đó. Trương Cường động lòng thương xót, vội vót tấm ván lên, đặt vào nơi không có nước, cứu được cả đàn kiến đó. Trương Cường tiếp tục đi về phía trước, chưa được bao xa, anh lại nhìn thấy một khúc gỗ trôi theo dòng nước, trên đó có mấy con chuột đồng. Trương Cường cũng cứu những con chuột đồng này. Đi thêm một lúc nữa, Trương Cường lại thấy một cành cây trôi nổi trên mặt sông, trên đó cuốn một con rắn cạn. Không biết bơi, Trương Cường ném nông cụ xuống, vội vàng chạy tới, lên cứu con rắn cạn này. Đúng lúc đó bỗng nghe có người la lớn cầu cứu. Trương Cường lần theo tiếng kêu nhìn sang, chỉ thấy một người đàn ông đang ở dưới sông vùng vẫy dữ dội. Trương Cường vốn lòng dạ lương thiện, cũng không chút do dự liền nhảy xuống cứu người đàn ông này. Hỏi han mới biết người này tên là Triệu Đăng Khoa. Hay tin anh ta đã không còn nhà để về, Trương Cường liền đưa về nhà mình, từ đó đối đãi với nhau như anh em. Thời gian lâu dần, Triệu Đăng Khoa cũng biết chuyện trong nhà có chiếc mũ rơm thần kỳ, thế là hắn không ngừng xúi giục Trương Cường. Đã có chiếc mũ rơm này, chỉ dựa vào nó biến lương thực thì có ý nghĩa gì, chỉ bằng đem bảo vật này dâng lên hoàng thượng, biết đâu có thể đổi lấy vinh hoa phú quý, học phong cho anh một chức quan nhỏ, thế chẳng hay sao. Trương Cường là người chất phác, không mơ cầu danh lợi những thứ ấy, nhưng không chịu nổi Triệu Đăng Khoa ngày ngày mê hoặc, thế là cùng Triệu Đăng Khoa mang theo bảo vật lên đường đến kinh thành. Đi được nửa đường, Triệu Đăng Khoa nảy sinh ý định bảo vật làm của riêng, bèn nhân lúc đêm khi vắng người, Trương Cường ngủ, hắn lén cầm chiếc mộ rơm một mình lên đường. Cứ như vậy, Triệu Đăng Khoa một thân một mình đem bảo vật dâng lên hoàng thượng. Thấy đêm lành như vậy, hoàng thượng vô cùng vui mừng, không chỉ ban thưởng vàng bạc mà còn phong Triệu Đăng Khoa làm phò mã. Còn nói về Trương Cường, một giấc tỉnh dậy phát hiện huynh đệ không thấy đâu, chiếc mũ rơm cũng không còn. Lập tức hiểu ra dụng ý của Triệu Đăng Khoa, nhưng anh chỉ lắc đầu, không định so đo, quay về tiếp tục làm ruộng cũng được. Thế nhưng ngay lúc anh đang thu xếp hành lý, đột nhiên mấy tên quan sai xông vào, không nói không rằng liền trói Trương Cường lại. Hóa ra là Triệu Đăng Khoa được hưởng phú quý ngập trời, lo sợ Trương Cường ghen tị đến cướp công danh của mình nên vu khống Trương Cường, nói Trương Cường là tên cướp đã chặn đường cướp bảo vật. Trên đường hắn mang bảo vật tiến cung, hoàng đế bị lời gièm pha của Triệu Đăng Khoa mê hoặc, liên tống Trương Cường vào đại lao, định ngày xử trảm. Đến ngày hành hình, không biết từ đâu kéo đến vô số chuột đồng, chẳng những vây kín pháp trường, không chừa một kẽ hở, mà còn vây chặt quanh Trương Cường, quỳ rạp dưới chân, khiến không thể hành hình. Mọi người bàn tán xôn xao, cho rằng trong việc này nhất định có oan khuất.
Quan giám trảm thấy tình cảnh như vậy, cảm thấy vụ án này ắt có điều khuất tất, bèn ra lệnh giải Trương Cường trở lại đại lao, cho bẩm báo thánh thượng rồi sẽ xử lý tiếp. Triệu Đăng Khoa hay tin Trương Cường chưa bị chém đầu, trong lòng nóng như lửa đốt, bày ra một kế khác. Sai người nhắn lời đến viên quan phụ trách vụ án rằng nếu mọi người đều cho rằng người này bị oan, chi bằng trộn một hạt mè trắng và một hạt mè đen lẫn vào nhau, để phạm nhân trong một đêm phải phân ra hết mè trắng và mè đen. Nếu phân ra được thì chứng tỏ có thần linh trợ giúp, chuyện này ắt còn ẩn tình khác. Còn nếu không phân ra được thì phải lập tức đem ra chém đầu thị chúng. Nói về những người xử án này, họ cũng sợ thân phận phò mã mới nổi của Triệu Đăng Khoa, tuy rằng chưa chính thức thành hôn, nhưng thánh chỉ của hoàng đế đã định, dù biết cách xử án là hoàn toàn không thỏa đáng, nhưng cũng chỉ đánh trái lòng tuân lệnh, lập tức mang tới 2 loại mè đen trắng. Lúc này trời đã tối, Trương Cường trong ngục rơi vào tuyệt vọng, bỗng nhiên anh nhớ lại lời dặn năm xưa của lão thần tiên rằng nếu gặp mưa lớn như chút, thà cứu giúp vật chớ cứu người. Nghĩ đi nghĩ lại, Trương Cường là hối hận khôn nguôi vì không phân biệt được tốt lại cứu nhầm kẻ xấu. Nhưng nếu hỏi khi gặp người rơi xuống nước, anh sẽ làm thế nào? Anh thở dài một hơi, có lẽ vẫn sẽ cứu thôi, chỉ là nhìn đống mè đen mè trắng trộn lẫn trước mắt, anh cảm thấy ngày mai mình chắc chắn khó thoát khỏi cái chết. Đúng lúc Trương Cường đang buồn bã cảm khái, bỗng nhiên một đoàn lớn kiến đen kín đặc không biết từ đâu kéo tới. Rất nhanh liền đem số mè đen trắng trộn lẫn kia tách ra rõ ràng, chia thành 2 đống riêng biệt. Sáng sớm ngày hôm sau, viên quan phụ trách vụ án liền tâu lại sự việc đúng như sự thật lên hoàng thượng. Hoàng thượng vừa nghe liền cảm thấy việc này có điều khác thường, bèn quyết định chọn ngày đích thân xét xử, thẩm tra lại vụ của Trương Cường. Điều này khiến Đăng Khoa hoảng sợ tột độ. Vinh hoa phú quý giữ được hay không còn chưa nói, tôi khi quân thì chắc chắn mất đầu. Nghĩ đến đây, một kế độc liền nảy ra trong đầu. Hôm đó Trương Cường đang nằm trong ngục, đột nhiên có tiếng sột soạt mò tới, một con rắn độc truyền đến, chính là do Triệu Đăng Khoa sai người bắt về để đầu độc hại chết Trương Cường. Ban đầu tim Trương Cường thắt lại, sau đó liền buông xuôi. Anh nhìn con rắn độc nói rằng, mày cắn ta cũng tốt khỏi phải chịu thêm nỗi đau bị chém đầu nữa. Không ngờ con rắn độc dường như nghe hiểu lời Trương Cường, liền cắn một phát vào mu bàn chân anh rồi lập tức trườn đi mất. Trương Cường chỉ cảm thấy một cơn đau dữ dội, nghĩ rằng như vậy cũng coi như còn được toàn thây, liền nhắm mắt chờ chết. Nhưng chẳng bao lâu anh lại nghe thấy tiếng xì xì, mở mắt ra nhìn thì thấy chính con rắn độc ấy. Đôi ánh trăng quay trở lại, trong miệng còn ngậm một cọng cỏ, nó nhẹ nhàng đặt cọng cỏ lên mu bàn chân của Trương Cường. Không bao lâu sau, vết thương do rắn cắn vậy mà lành hẳn. Trương Cường vô cùng khó hiểu, nhưng con rắn độc đã biến mất. Ngày hôm sau, hoàng thượng cho rắn bảng khắp nơi tìm thấy thuốc phả mai chữa khỏi độc rắn cho công chúa thì có tội sẽ được xá miễn, không tội sẽ được trọng thưởng. Trương Cường thông qua ngự báo với hoàng thượng rằng mình có thể giải độc cho công chúa. Hoàng thượng lập tức cho gọi anh ra. Trương Cường dùng cọng cỏ do rắn độc mang tới rất đơn giản đã chữa khỏi cho công chúa chất độc rắn. Hoàng thượng cũng giữ đúng lời hứa, xá miễn tội cho anh. Con rắn độc ấy chính là con rắn mà Trương Cường đã cứu bằng lòng tốt. Lúc này Trương Cường mới có cơ hội đứng trước hoàng thượng mà nói rõ, kêu anh đem toàn bộ đầu đuôi sự việc, từng chuyện một, không giấu giếm điều gì, kể lại hết cho hoàng thượng nghe. Hoàng thượng nghe xong vô cùng tức giận, không lại có kẻ độc ác đến vậy, liền quyết đoán xử tử Triệu Đăng Khoa, đồng thời chọn lại Trương Cường làm phò mã. Đúng là thời tới vận chuyển liễu dập hoa tươi. Các bạn thân mến, thiện ác đến cuối đều có báo ứng, lòng tốt mù quáng đôi khi lại bị kẻ xấu hại. Động vật còn biết báo ơn, nhưng lòng người thì khó lường. Làm việc thiện cũng cần học cách bảo vệ chính mình. Cảm ơn đã lắng nghe, chúc bạn phúc báo đầy đủ, may mắn liên tiếp.